Hi, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Hôm nay sẽ là một chiếc video mà Trang muốn chia sẻ để trả lời cho một bạn trẻ, nhưng mà Trang nghĩ đó sẽ là đại diện của rất là nhiều bạn luôn. Đó là bạn đó đã gửi câu hỏi về cho asktran21@gmail.com. Một câu hỏi là: chị Trang xinh đẹp ơi, cảm ơn em. Em mới tốt nghiệp ra trường và đang trong quá trình tìm việc, nhưng mỗi lần được gọi đi phỏng vấn thì đều bị đánh fail. Theo chị thì khi phỏng vấn, những tiêu chí nào giúp ghi điểm cao trong mắt nhà tuyển dụng? Chị có tips gì khi đi phỏng vấn không ạ? Love you 3.000 lần, love em 3.000 lần. Thì với câu hỏi này thì ngày hôm nay sẽ là một vài tips mà chị nghĩ là chị muốn chia sẻ cho tụi em. Tại vì chị cũng đã là người trưởng phòng đi phỏng vấn các bạn khi mà chị còn ở Việt Nam, và sau đó là chị cũng tuyển ekip cho chị. Và qua bên này thì chị cũng có một cái công ty về marketing agency riêng cho mình. Thì chị nghĩ là chị cũng có số khá những cái kinh nghiệm mà chị muốn chia sẻ cho tụi em từ kinh nghiệm của chị. Cái đầu tiên chị nghĩ rất là quan trọng mà khi chị đi phỏng vấn và khi chị phỏng vấn các bạn, đó chính là cái kiến thức của các bạn biết về công ty. Chị nhớ là lúc đó là chị có phỏng vấn bên team production của chị ở bên MTV Việt Nam. Thì là bạn đó không có kinh nghiệm. Khi mà chị hỏi là em biết gì về MTV không? Thì bạn kêu em không biết gì hết á. Hỏi em biết chương trình gì của MTV? Dạ không biết gì hết á. Trời đất ơi, em đi qua nhà ra mắt bạn gái mà không biết ba má bạn gái thích cái gì, ghét cái gì, rồi em vô em nói cái gì, em chém gió cái gì em. Khi mà tụi em đi phỏng vấn, at least là tụi em phải biết là cái công ty đó nó làm được cái gì và cái thế mạnh của nó là cái gì. Và nhất là để ghi điểm trong mắt cái nhà tuyển dụng á, là em sẽ đề xuất những cái gì em cảm thấy không ổn. Có một lần chị có phỏng vấn một cái bạn cho bên QT Pro Marketing. Bạn đó là ở Đức. Chị hỏi bạn đó là em biết gì về QT Pro Marketing, thì thật sự á, là vì Đức và Mỹ nó cũng đâu có chung một đất nước đâu, đúng không? Thì là bạn đó sẽ chỉ lên fanpage để bạn đó coi thôi. Thì bạn đó nói là em lên em thấy cái tương tác của QT Pro Marketing rất là cao, mặc dù công ty chị mới thành lập. Chị mới hỏi cao là như thế nào, bạn đó đọc vanh vách cái số like của cái post nào luôn. Và chị hỏi trong tất cả những cái post mà chị post đó, em thích cái post nào nhất? Thì bạn đó nhớ luôn nha tụi em. Tại vì không thể nào em phỏng vấn với chị mà em ngồi em lấy máy em search được hết á. Bạn đó nhớ trong cái trí nhớ của bạn đó là ok, em thích cái post này vì lý do vì sao đó. Xong chị mới hỏi một câu tiếp theo là vậy thì em nghĩ là cái page của chị cần khắc phục những điều gì, và cái website của chị cần khắc phục những điều gì. Thì bạn đó có gạch đầu dòng ra cho chị hết. Ngoài ra thì trang phục các bạn cũng sẽ nên chuẩn bị cho nó phù hợp một tí xíu. Nếu như mà các bạn phỏng vấn ở những cái công ty đa quốc gia, những công ty lớn và những cái vị trí nó khá là nghiêm túc á, thì tụi em nên mặc đồ cũng kiểu chỉnh chu. Nhưng thí dụ như mà tụi em đi phỏng vấn về những cái công ty media truyền thông giống như chị Trang ngày xưa, thì chị Trang không nghĩ là mình sẽ phải mặc suit rồi mặc vest rồi, hoặc là mặc kiểu mang giày cao gót rồi kiểu kính cổng cao tường. Cá nhân Trang không vậy, mình chỉ mặc cái nào mình cảm thấy là nó phù hợp thôi, không có hở quá, cũng như là không có kiểu mà quần áo nhàu nát quá. Và đặc biệt nữa, những bạn gái, bàn tay của tụi em đừng có kiểu sơn đỏ màu quá, hoặc là những cái màu nó quá sức kỳ lạ, rồi tóc tai nó cũng không có gọn gàng sạch sẽ, thì cái first impression của tụi em nếu mà nó look best thì nó không có good cho tụi em. Và cái tiếp theo mà chị muốn chia sẻ đó chính là khi mà chị phỏng vấn các bạn á, cái điều chị không thích nữa đó chính là các bạn không nhìn trực diện vào chị, mà các bạn sẽ nhìn láo liên, rồi bên trái bên phải, rồi bên phía đằng sau. Và khi chị hỏi, chị đặt một câu hỏi ra, các bạn kiểu như là lo ra đó. Đó, cái đó là cái không tốt. Cho nên tụi em cũng có thể nghiên cứu những cái sách vở ở trên mạng á, là làm thế nào để có thể tập nhìn vào mắt đối phương nếu tụi em cảm thấy là tụi em không tự tin. Tại vì tâm lý của những cái người ta đi phỏng vấn, người ta sẽ rất là đề cao cái việc là ánh mắt của đối phương có nhìn vào người ta hay không, để thể hiện là em tập trung, em lắng nghe họ. Cho nên tụi em phải ráng tập trung 100/10 năng lượng để tụi em nghe và nhìn cái người mà phỏng vấn tụi em nha. Chứ mà tụi em không có kiểu bận tâm á, người ta nghe, người ta nhìn được hết. Người ta nhìn là ok, nhóc này đang không tập trung nè. Tại vì bản chất á, khi mà làm nhân sự hoặc là phỏng vấn á, là bộ phận nhân sự cũng như là những anh chị có kinh nghiệm á, nhìn vô tụi em cũng có thể biết được là tụi em có đang tập trung vô cái câu chuyện hay không. Một khi tụi em lao ra là coi như tụi em có giỏi cách mấy, tụi em có điểm tụi em có cao cách mấy, và tụi em có thể hiện cách mấy đi chăng nữa, thì tụi em cũng sẽ bị đánh rớt. Và một cái nữa mà chị muốn chia sẻ là chị không biết những doanh nghiệp khác như thế nào, nhưng đối với doanh nghiệp của chị, công ty của chị và những cái nơi khác
khác, văn phòng khác mà chị đã từng làm, thì chị chỉ muốn kiếm những bạn trẻ. Bởi vì sao? Tại vì thứ nhất là chị muốn là các em hoàn toàn là những trang giấy trắng để chị có thể train các em được theo những cái gì mà chị nghĩ là nó phù hợp với văn hóa của cái nơi chị làm cũng như là văn hóa của công ty chị. Và tụi chị sẵn sàng để train tất cả những gì tụi chị có cho tụi em. Cho nên tụi chị cũng yêu cầu là tụi em sẽ phải có sự trung thành đối với lại công ty và cái nơi mà em đang phỏng vấn. Cho nên tụi em phải thể hiện cho người ta thấy, và chính bản thân của tụi em, cái mindset của tụi em cũng là ok, mình sẽ gắn bó cái nơi này. Nếu tụi em muốn đi thì ít nhất đối với cá nhân chị thôi, ít nhất là 1 đến 2 năm thì tụi em có thể học được những cái gì tinh túy ở cái nơi đó. Đối với những bạn nào mà các em ngại đó, các em bị sợ về việc interview á, thì các em nên tập luyện trước kiến cái phong thái của tụi em nói chuyện như thế nào, ráng bình tĩnh nhất có thể nha tụi em, chứ đừng có kiểu lắp ba lắp bắp hoặc là run. Thì chị không biết đối với những cái người phỏng vấn khác như thế nào, đối với chị khi mà chị phỏng vấn các bạn mà kiểu run á, các bạn dễ thương lắm, nhưng mà chị chỉ cần là ok các bạn đạt đủ những cái yếu tố khác thôi, còn có chuyện các bạn run chị không khe. Nhưng mà đối với những cái công ty khác, những công ty lớn á, thì họ rất là khe cái chuyện đó, tại vì nó thể hiện cái sự tự tin của tụi em. Thí dụ một vòng đầu chị ok với cái chuyện là tụi em run, nhưng vòng thứ hai khi mà gặp lại chị mà tụi em run nữa thì đó hoàn toàn là cái cơ hội rất cao để chị đánh tụi em rớt. Có một lần chị phỏng vấn một cái bạn này, ở Mỹ nhưng mà chị phỏng vấn online, thì cái tư thế bạn đó ngồi nó cũng quá thoải mái đó tụi em. Trong khi chị đang ngồi và ekip của bên Kittypro họp và phỏng vấn rất là kiểu nghiêm túc, nhưng bạn đó ngồi ngả ngớn như thế này, xong rồi ngồi nhịp chân nhịp giò. No, không có nên, bỏ nha. Và cái thứ hai nữa là thường các nhà phỏng vấn họ sẽ hỏi về những cái chuyên môn cơ bản, những cái sơ khởi. Nếu tụi em không biết thì đừng chém cho tụi em, còn nếu biết thì hẳn nói, còn không biết thì nói dạ em chưa có kinh nghiệm nên em không biết. Không có nhà phỏng vấn nào mà chị nghĩ mà ok với cái việc mà em không biết mà em nói là em biết, xong sau đó là khi mà giao việc rồi em không biết thì no, it's not good. Có những cái công ty họ sẽ hỏi cái mức lương mong muốn của tụi em là bao nhiêu, thì tụi em cũng sẽ phải chuẩn bị. Có thể là mình đi hỏi vòng vòng xung quanh thử xem là ý kiến của những các anh chị đi trước là với cái trình độ của mình và với cái mong muốn của mình thì mình nên có mức lương nào là phù hợp. Nhưng cá nhân chị thì chị nghĩ giống như ngày xưa chị đi làm á, đối với chị Cát Tiên Sa là một cái nơi để mà chị có thể chị vừa học, chị vừa làm, chị vừa rèn luyện cái nghề của chị luôn. Nên bản chất lúc đó mình không expect vô cái mức lương của mình quá nhiều, nhưng mà sau đó khi mà tụi em nghĩ là tụi em đã học được một cái vốn gì đó và tụi em có thể đủ để trưởng thành để tụi em đi ra ngoài tụi em kiếm tiền, thì đó mới chính là lúc tụi em kiếm tiền. Cho nên là ở cái giai đoạn đầu để mà mình điêu lương với lại cái người phỏng vấn á, thì tụi em cũng phải cân nhắc thử xem là tụi em đang có cái gì, vị trí của tụi em ở đâu để tụi em điêu lương với người ta. Chứ nếu mà nhiều khi tụi em chưa có kinh nghiệm nhiều mà tụi em điêu lương cao quá thì thành ra là chắc chắn là họ sẽ không nhận. Hiện tại á, thì theo như chị biết á, là các công ty sẽ có những cái miêu tả chi tiết của công việc của tụi em, thì tụi em sẽ nên nghiên cứu thật kỹ về những cái chi tiết trên cái bản mô tả công việc đó để tụi em đặt câu hỏi cho bên phía nhà phỏng vấn, để cho thứ nhất là để cho hai bên đều clear với nhau là cái công việc tụi em sẽ phải làm những gì, và họ cũng thấy là ok cái bạn này nghiêm túc để bạn đó nghiên cứu về cái công việc của bạn đó sắp làm là gì. Và một cái lý do nữa mà mình nên bàn về chi tiết hơn về cái bản mô tả công việc đó chính là để tránh cái trường hợp là ok sau này sẽ phát sinh đủ thứ ti tỷ thứ mà công ty yêu cầu các bạn làm thì các bạn cũng sẽ phải deal lại với lại công ty ha. Khi mà các bạn làm ở một cái công ty mới á, thì mình học càng nhiều thứ càng tốt, nhưng mà cũng đừng để bị bóc lột sức lao động. Và một cái này là chị đã gặp phải rồi luôn, khi mà hỏi các bạn ứng viên á, thì là các bạn một vài bạn bị không có trả lời full cái câu hỏi của chị. Có là khi mà chị trả lời, chị hỏi là ok em có kinh nghiệm gì trong cái công việc này hay chưa, thì bạn đó trả lời dạ em chưa. No. Thì chị nghĩ như vậy, khi mà tụi em trả lời một cái câu hỏi tương tự giống như vậy thì tụi em có thể nói là dạ em chưa có kinh nghiệm gì hết, nhưng mà trong cái hoạt động đoàn trường á thì em cũng đã làm những cái công việc tương tự giống như vậy, mặc dù nó cũng không có giống hoàn toàn những công việc mà chị đề xuất hoặc là chị yêu cầu trong cái bản mô tả công việc, nhưng mà em tự tin là những cái gì mà em đã có được trong cái giai đoạn, trong cái lúc mà em đi học á, thì em có thể đáp ứng được công việc này của chị. Đó, có nghĩa là tụi em sẽ trả lời vừa đầy đủ cái câu hỏi của họ mà em vẫn có thể kéo về được những gì tụi em đã có được và tụi em đã học được trong quá khứ của tụi em khi mà tụi em ở trường.
Và một cái tip nữa mà chị nghĩ là cũng rất là muốn chia sẻ với lại tụi em, không biết là bây giờ hiện tại Việt Nam đã phổ biến cái này chưa, thì cái này là chị thấy là các bạn ở bên Mỹ làm rất là good luôn. Đó chính là sau cái cuộc phỏng vấn tụi em nên viết một cái email cảm ơn cho cái người phỏng vấn, hoặc là cho cái phòng ban hoặc là cái công ty phỏng vấn tụi em. Hoặc nha, có nghĩa là mình nên gửi trực tiếp, thí dụ như phòng nhân sự, cái người mà kêu tụi em đó thì tụi em nên gửi email cảm ơn, hoặc là cái người phỏng vấn tụi em nếu tụi em có email của họ, thì giống như là em rất là cảm ơn anh chị bla bla đã dành chút ít thời gian để phỏng vấn em ngày hôm nay, và em hy vọng là em có thể làm việc với công ty anh chị bla bla bla. Có nghĩa là mình vừa thể hiện sự biết ơn với họ, và họ cũng nhìn mình với ánh mắt là ok, cậu bé này hoặc là cô bé này nói là rất là thích cái công việc này và nó nghiêm túc, mặc dù nó chưa có kinh nghiệm. Thực sự đối với chị á, kinh nghiệm nó không có quan trọng bằng cái việc thái độ của các em đi phỏng vấn. Cho nên là đừng quá áp lực cái việc là mình không có kinh nghiệm. Cuối cùng á, thì chị muốn chia sẻ ở đây là tụi em đừng lo khi mà tụi em không có kinh nghiệm, tụi em đi phỏng vấn và tụi em fail nhiều lần. Chị nghĩ khi mà tụi em fail phỏng vấn á, thì là mỗi một cuộc phỏng vấn như vậy tụi em nhớ là mình sẽ phải rút ra được một bài học gì cho mình. Thí dụ như cái câu hỏi đó mình nên trả lời tốt hơn, hoặc là ngày hôm đó cái thái độ của mình nên tốt hơn, thì để mình có một bài học cho mình, chứ không phải là cứ phỏng vấn fail là tụi em dở. Không phải là như vậy. Nhiều khi cái mong muốn của họ nó sẽ đặt ở một cái vị trí khác, nó không có match với lại cái tụi em đang có. Nhưng một lần nữa chị nhắc, kinh nghiệm không nói lên tất cả bằng cái thái độ tụi em phỏng vấn và cái thái độ tụi em sẵn sàng để tụi em xông pha đến với công ty của họ, tụi em sẵn sàng tụi em làm cùng với họ. Thì đối với chị, thái độ quan trọng hơn kinh nghiệm. Nên đừng nghĩ là khi mình không có kinh nghiệm là mình cảm thấy mình e dè, mình tự ti. Không có. Mạnh mẽ, confident là chính mình khi mà mình đi phỏng vấn. Và luôn là nhớ là cái body language của tụi em cũng khá là quan trọng khi tụi em đi phỏng vấn, và phải tập luyện trước khi mình có cái buổi phỏng vấn đó ha. Và đó là những gì mà chị muốn chia sẻ cho các bạn trong cái video clip lần này. Rất hy vọng là các bạn sẽ bỏ túi cho mình, mặc dù là những cái kiến thức nó khá là cơ bản, nhưng mà với những cái kinh nghiệm của chị, giống như chị cũng chia sẻ là mình cũng đã đi phỏng vấn các bạn cho những cái công ty về media truyền thông, và cũng như là kinh nghiệm của một người chủ công ty marketing agency, thì chị muốn chia sẻ với các em thôi. Và hy vọng là các em cũng đã mạnh mẽ hơn và lấy được thêm một cái nguồn năng lượng để có thể là bắt đầu mình xông pha để mình đi phỏng vấn. Càng phỏng vấn nhiều càng tốt, càng té nhiều càng tốt, nhưng nhớ là phải học được gì sau những cú té đó nha. Và nếu như tất cả các em có bất kỳ câu hỏi nào thì xin vui lòng comment ở bên dưới, hoặc là gửi email về cho chị. Đây là chiếc email nho nhỏ đây. Và nhớ bấm sub đối với những các bạn nào mới xem Ash Trang nha. Hy vọng là sẽ gặp lại tất cả các em vào những video clip lần sau. Xin chào cũng như là hẹn gặp lại mọi người. Bye.